5S của Nhật đây. Đấy, bạn nhìn liệu còn nâng cấp được. Con này chắc cũng cũ quá. Bio rồi nó không phải tính nhận phí nhỉ, mình dùng Bio có nghĩa nó bền thật. Mình dùng từ năm 2008 cuối 2008 đầu 2009. Ngoài chỗ cậu bán mấy máy đấy à? Theo Vision M68 rồi bạn.
chủ yếu nó đổi phía trên mặt này, trên mặt bằng kính chả có mình chưa biết nó chả đến đâu. Ngay đấy là mình cũng lật úp ra nó xuống này, nó ngấm xuống bên tháo hết sấy. cái khắp nó là gì nhỉ? 4 lắp đó hả? Dứt điểm không dấu. 4 lắp. 4 lắp Thái Hà, dứt điểm không dấu.